kiểm định, cứ hỏng thì bỏ lại. Và tôi nói chị ơi, doanh nghiệp của chị rủi ro lớn nhất nằm đây. Chị càng khoe là chất lượng tốt, vì chị có biết rằng ở ngay điểm trước khi bán cho khách hàng, chị đang kiểm định lại final là chị đang vứt thành phẩm. Khi các chị đợi tới final inspection mà đổ cả 100 người test, có nghĩa là mưa nhiều quá, và các bạn đang mất thành phẩm gần 100% cost vào sản phẩm. Cái chỉ số này các bạn coi cái đường, nó mất tiền kinh khủng ở giai đoạn sau cùng. Những quốc gia phát triển, người ta ngược lại đầu tư cực kỳ nhiều vào hoạch định và R&D. Và đây là hướng best in class, tiến về thượng nguồn, có nghĩa là phát hiện ra sai lầm và rủi ro càng sớm càng tốt. Con cá ba sa phải lấy một hộp hư, coi lại từ cái khâu cắt, khâu đông lạnh từ đầu, tại sao tới giờ cuối nó hư, mà phát hiện từ khâu đầu thì đỡ mất thành phẩm. Các bạn nên nhớ, và đây là một chuỗi giá trị mà thế giới người ta đưa. Tổng diện tích về nguồn lực các bạn cộng của đường màu đỏ gấp đôi đường màu xanh lá cây. Đây là chuẩn chung của thế giới. Cứ càng hoạch định kém thì càng về sau là mất tiền gấp đôi cái tiền R&D từ đầu. Nhưng chỉ số này ở Việt Nam là gấp 20 lần. Càng về sau càng chết. Cá luôn các bạn. FPT tôi về 5 năm, hiện nay vẫn còn nhiều dự án ký chính phủ 5 năm trước không giải quyết. Hồi đó ăn ngon hết rồi, bỏ túi chia nhau hết. Bây giờ càng ăn càng bệnh, không bằng nhau. Đây là nguyên tắc các bạn nhớ nha, đẩy về thượng nguồn về sự rủi ro và phát hiện càng sớm rủi ro càng tốt. Nghe nhắc quen quen ha, thấy công ty mình giống vậy. Đây là những cái slide có thì giờ các bạn sẽ xem thêm. Tôi về Đức và cùng với các chuyên gia của bộ đóng gói một chương trình gọi là ngôi nhà thông minh cho best in class, từ những thực tiễn, từ những chuẩn mực quốc tế và dựa trên một cái bùa chúng tôi gọi là basic concept, cái bùa lớn nhất cho doanh nghiệp. Lần trước tôi có nói PDCA, Plan, Do, Check, Action, có 4 thứ. Vòng này cả xã hội phát triển về quản trị dựa trên vòng, nó gọi là vòng Deming. Deming là một kỹ sư nổi tiếng người Mỹ đã phát hiện ra vào thập niên 1930. Cái vòng này nó quay và nó đi lên liên tục. Hoạch định xong, thực thi do là phải check, kiểm tra để phát hiện ra vô vàn thứ chưa hoàn chỉnh. Action tức là thay đổi, và action này vô hình chung là phải hoạch định mới. Nó quay lại cái vòng nó xoắn đi liên tục. Thế thì đây là những công cụ Bộ Khoa học Công nghệ cùng với chúng tôi xây cái ngôi nhà chất lượng này dựa trên cái này. Khu vực hoạch định anh Hòa có bao nhiêu module hay của tay bỏ về hết. Khu vực do, standard sản phẩm do như thế nào, check bao nhiêu công cụ phát hiện về assurance hay nhất bỏ vào đây, và action là những cái đẳng cao. Thì có thì giờ chúng tôi sẽ nói sâu với các bạn, và đây là những module bây giờ hiện nay tôi tha thiết đưa cái thư viện này về với cộng đồng doanh nghiệp. Đây là không phải bài dạy bài, ví dụ vào đây phân tích 5 why, phân tích fishbone, các bạn đi học MBA biết hết, nhưng có làm đâu. Các bạn chỉ là khi mà một ông nhà máy bên cạnh làm nguyên một cái fishbone, nguyên một cái phân tích 5 why, cắt được một đống tiền, tại sao ông Võ Thắng cắt được tiền phí phạm, thì các bạn tự nhiên có motivate nó, anh làm được mình làm. Nên cách dạy hay nhất của MBA là case study, người ta làm được mình làm. Chúng tôi còn cung cấp luôn cho template cho các bạn bỏ vào làm. Nhưng tôi nói luôn nhé, càng lạm dụng công cụ nước ngoài đưa về là càng triệt tiêu tư duy chính mình. Cái gì cũng có sẵn, Excel tự làm cũng được, nhưng mà anh ơi cho em cái tool đi, các bạn lên mạng toàn xin tool, cho em cái template đỡ phải mất công ngồi làm là đúng. Nhưng cuối cùng anh làm hết rồi em hưởng gì? Không phải đâu. Tư duy là của anh hết rồi, cuối cùng em không có gì trong đầu. Tự các bạn làm, khi các bạn hiểu 5 why, các bạn tự làm một cái template, các bạn sẽ thấy là cái giá trị tự làm như thế nào. Càng giúp càng nguy hiểm các bạn. Đây là một câu chuyện đôi giày. Bây giờ chúng ta bắt đầu phát hiện ra chính hệ thống chúng ta. Tôi muốn nói về kỹ năng thông minh của người công nhân. Câu chuyện này trên rất nhiều báo, những bài phỏng vấn tôi đã nói. Hôm nay có anh Tám, có thể là tôi kể lại câu chuyện cho anh. Năm tôi ở Pháp, năm 2002, tôi nhớ mãi đôi giày này. Một đôi giày của Made in Việt Nam lại bán 190 euro, cao ngất ngưỡng hàng xịn ở Pháp. Và từ đôi giày này tôi bắt đầu nhìn ra một số câu chuyện cho Việt Nam, và tôi đóng gói cuốn sách về ISO Việt Nam và cái niềm tin là chất lượng người Việt và chất lượng sản phẩm Việt Nam có. Nó có ở điểm gì?
hãng Adidas không phải tự nhiên giao những phân khúc cao nhất cho công nhân Việt Nam làm. Đây là một sản phẩm của nhà máy giày Adidas Đồng Nai ở Biên Hòa. Và sau này khi chúng tôi phát hiện ra là mỗi năm Adidas gom về Thượng Hải, nhà máy trung ương có cuộc thi tay nghề và bốc xác suất trong công nhân, một supervisor với 3 em worker ở Đồng Nai đi thi và năm nào đội Việt Nam được đứng nhất. Người ta không biết tại sao đội Việt Nam đứng nhất. Khi chúng tôi hỏi các chuyên gia thì họ đánh giá 2 chỉ số tuyệt vời nhất của công nhân Việt Nam. Thứ nhất là độ tinh tế, sensitivity. Tức là cái kỹ năng tinh tế này nó được test vào nhiều cái, bị mắc lại đó, vật liệu, đủ thứ, cái gì mà tinh tế để test chỉ số thì công nhân Việt Nam hạng nhất. Chỉ số thứ hai là chỉ số đa năng, nó gọi là multitasking. 3 em công nhân cùng với một supervisor bỏ vào môi trường làm giày 10 khâu, làm liên tục ra nhanh nhất, hiệu quả nhất, không biết tại sao xoay việc tự làm. Và 2 chỉ số này đã đưa công nhân Việt Nam cùng nhà máy giày Adidas luôn luôn lấy hàng hiệu làm. Ok, từ từ tôi sẽ giải mã câu chuyện này cho các bạn. Không phải tự nhiên mà công nhân Việt Nam giỏi như vậy. Hỏi tại sao nó chắc tại người ta có lòng yêu nước, không phải. Công nhân Việt Nam trong máu đã là giao thoa văn hóa nhờ lịch sử, địa lý, chính trị ở cái mảnh đất này. Cái mảnh đất mà mấy trăm năm của Pháp rồi thuộc địa nước này, nước kia, đủ thứ, nó trở thành một cái đống hùm bà lằn, nhưng mà ra một cái thứ là gì? Đa chức năng. Cỡ nào cũng sống được, cỡ nào cũng linh hoạt được, cỡ nào cũng nhanh nhẹn được, và đó là một chỉ số cực kỳ tốt. Các chuyên gia phương Tây nhìn ra điều này và trao niềm tin cho công nhân Việt Nam làm. Tôi nói bài nói này rất nhiều lần với Hiệp hội May mặc ở Hà Nội. Nếu các anh chị biết công nhân mình giỏi như thế này mà cho người ta đi làm gia công cái áo 5.000 đồng là cực kỳ bất nhẫn. Phải chọn phân khúc cao nhất, best in class trong dòng may mặc để làm hàng Gucci, làm hàng Louis Vuitton. Công nhân Việt Nam làm điều này, và từ cái bài này chúng tôi viết ra một điều là thương hiệu chất lượng Việt Nam là có thật. Ai không tin người Việt Nam làm chất lượng nhìn vào đôi giày. Đây là câu chuyện của Adidas, không phải của tôi. Tôi còn nhớ là tôi cầm đôi giày này trong cái siêu thị ở Pháp, tôi không thể tin được. Việt Nam mà làm đôi giày hạng nhất. Xin thưa các bạn, ngày nay trong cái tập đoàn những người bạn tôi và trong gia đình của anh Jonathan Hạnh, cái ông là chủ của Tràng Tiền Plaza ở Hà Nội và toàn bán đồ hiệu ở Việt Nam, là ông này buôn là chính. Nhưng xung quanh ảnh hàng loạt em út và những người thân bắt đầu làm hàng hiệu, làm cực kỳ thành công. Các bạn muốn người Việt Nam làm đồ hiệu phân khúc cao hay là muốn làm áo gia công 5.000? Vì các nhận chốt nào về thì các bạn trả công nhân đến đấy. FPT ngày nay đau lòng nhất, tôi nói thật với anh Bình đó, nếu chúng ta không vẽ được đẳng cấp quản trị, chúng ta có tội với thanh niên Việt Nam. Chúng ta vẽ ra một hình ảnh Trương Đình Anh, Trương Gia Bình thành công cực kỳ tuyệt vời, là tỷ phú ngành công nghệ thông tin. Các em hàng triệu em lao vào ngành học công nghệ thông tin, cuối cùng ra trường bây giờ làm job cao nhất 8 triệu, 10 triệu. Tại sao các bạn biết không? Vì đầu ra chúng tôi chỉ nhận được job đó. Một dự án phần mềm của Đà Nẵng này, Nhật Bản trả mandate ngày xưa được có 800 đô một tháng. Bây giờ chúng tôi đẩy lên đã là 1.800 đô một tháng, có nghĩa là đâu đó khoảng 30 mấy triệu một tháng lương của một nhân viên charge cho khách hàng, cắt một nửa profit và tiền của công ty. Cuối cùng tới ông nhân viên hiện nay nhận được đâu đó 10 triệu, rất mừng. Đây là một bài học so sánh. Một tập đoàn tương tự FPT ở Ấn Độ là Infosys, hiện nay là một trong những tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu thế giới. Chúng tôi lấy bài của Infosys về đưa vào One FPT. Infosys 20 năm nay không nhận job dưới 4.000 đô la Mỹ. Vì người ta muốn lấy hẳn phân khúc này để người Ấn Độ làm, phần dưới để Trung Quốc làm, Việt Nam làm. Và quyết tâm chính trị này đã đẩy tất cả chuyên gia của Infosys, hiện nay là 25.000 người, và chỉ là một phân khúc 4.000 đô. Thế thì lương của họ chắc chắn trên 2.000 đô la một kỹ sư. Cái quyết định đầu vào của các người đứng đầu Việt Nam cực kỳ quan trọng để chọn chúng ta làm cu li hay chúng ta làm ở đẳng cấp cao. Đây là một sự thay đổi về tư duy các bạn. Tôi rất đau lòng 5 năm về đây chứng kiến mấy câu chuyện. Tôi không chống Samsung, nhưng Samsung vào đây cả nước ăn mừng, đau đớn lắm các anh chị. Samsung đem được gì? Nhập siêu, giải quyết sản xuất ở đây, trả lương 4-5 triệu một công nhân và xuất siêu sản phẩm.
nuôi được vài trăm ngàn người từ Bắc vào Nam, nhưng đó không phải là tương lai cho thanh niên Việt Nam. Tiếp tục càng nhiều ông Samsung vào, những thứ rác mà Trung Quốc đã đẩy ra vì chất độc hại và pollution, hiện nay chúng ta nhận hết vào. Và nhận để làm gì? Nhận để được mức lương 4 triệu, 5 triệu một tháng. Ok, so với mặt bằng ở nông thôn được có 1 triệu thì đó là ổn. Nhưng mà hãy vẽ một cái lộ trình để người Việt Nam đủ sức nhận job như Ấn Độ đang làm. FPT đang có một nhiệm vụ mà mình đau đớn cái chuyện này. Anh hùng Viettel đau đớn chuyện này, nói chúng ta phải tạo ra job 10.000 đô. Làm được không? Do mấy ông đứng đầu hết. Tư duy đi vào, chúng ta phải biết phát hiện ra những thứ như này. Đây chỉ là một bài học của một nhóm chuyên gia của Adidas, phát hiện ra người Việt Nam cực kỳ xuất sắc ở một số điểm chúng ta không biết. Các bạn học football, các bạn học firewire, các bạn học MBA để làm gì? Đây là nhiệm vụ của các người có tri thức. Học để nhậu xong rồi chém gió. Rất là xin lỗi các bạn. Chúng ta đang đứng trước một cái câu chuyện mà lợi thế lại ở người đi sau. Cái bài này là nằm trong chiến lược FPT. Chúng tôi thực sự nhìn ra là bây giờ trong cái kỷ nguyên này, cái thằng đi sâu bắt đầu lại có lợi. Nhưng đừng có đi sâu quá. Anh Bình đừng nói bố mẹ nghe cái này cho chính phủ nó cứ đi sâu tiếp là có lợi. Tại sao? Tại vì khi mà công nghệ thay đổi liên tục đó các bạn cứ nhìn iPhone ra liên tục thì ông nào chưa mua iPhone 6 có khả năng năm tới mua được iPhone 7. Ông Trung Quốc đã kẹt với hệ thống metro đầu tư kiểu cũ truyền thống thì sẽ khó thay đổi kiểu Ấn Độ. Các bạn biết metro của Ấn Độ sắp tới là bay trên trời. Chúng tôi đang nắm mấy dự án của Do Thái vào, không làm hạ tầng dưới đất. Smart, hệ thống metro toàn 6 thành phố lớn của Ấn Độ sắp tới là chạy không người lái và bằng công nghệ thông tin trên một hệ thống smart car bay lên trời, đi bằng đường treo. Mấy ngàn chiếc chạy như Matic chạy trong thành phố bằng đường đi gửi giống y như là gửi email, không phải đi một đường mà đi bằng mạng nhện, nó có N đường. Hệ thống metro cũ, một chiếc bị hỏng tắt cả đoạn luôn. Và chúng ta tiếp tục đi vào một hệ thống rất cũ và đầu tư cho Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi để dự án 1 tỷ 3 đô la Mỹ trên bàn của anh Đinh La Thăng và Thủ tướng Chính phủ từ 2 năm nay cùng với đơn vị Do Thái, đưa công nghệ thông tin vào smart car kiểu Ấn Độ, chạy trên trời hết và không kẹt gì hết. Giá rẻ hơn 5 tới 10 lần làm metro truyền thống. Và với người nợ nhóm cuối cùng chúng ta vẫn chọn